Hello. Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với channel của Messi Phạm. Và chủ đề của ngày hôm nay đó chính là làm như thế nào để quên được người yêu cũ. Và bây giờ mời các bạn đi theo mình nha. Và điều đầu tiên là cho bản thân thời gian đau buồn. Bởi vì sau khi chia tay ai cũng có cái cảm xúc thở. Đó là điều hiển nhiên. Hãy cho bản thân mình cái thời gian để mình được gục ngã. Bởi vì bản thân phụ nữ ai cũng có những điểm yếu và điểm mạnh. Thì tại sao những lúc như thế này thì hãy để bộc lộ những cái điểm yếu đấy ra. Không nên gồng mình quá mạnh mẽ. Và nếu như bạn cảm thấy muốn ở một mình thì hãy thông báo cho bạn bè, người thân của mình biết để họ không tránh làm phiền mình. Nhưng đừng để cho bản thân mình ở một mình quá lâu, bởi vì nó sẽ dẫn đến những cái cảm xúc tiêu cực. Nếu có thể bạn hãy tìm thấy một người bạn mà bạn cảm thấy tin tưởng, tâm sự với họ. Và nếu như mà muốn khóc thì hãy cứ khóc. Đừng bao giờ cố tỏ ra rằng mình là người mạnh mẽ. Hãy cứ khóc, hãy cứ là một người phụ nữ thực sự. Bởi vì phụ nữ mình được quyền yếu đuối. Đó là không nên đổ lỗi cho mình, không nên lãng phí thời gian để suy nghĩ về những việc mình đã làm sai hoặc người đó làm sai. Bởi vì cho dù mình sai hay mình đúng thì chuyện đó nó đã kết thúc và cũng không thể nào quay lại được nữa. Và điều thứ ba đó là nghĩ những điều tốt đẹp cho bản thân. Bạn đưa ra một cái danh sách là những điều tốt đẹp về bản thân. Mình cũng xinh đẹp, mình có công việc ổn định, mình cũng có những người bạn tốt, mình cũng có những điểm tốt này, những điểm tốt kia. Và hãy viết ra những danh sách về cái người yêu cũ của mình, những điểm xấu. Anh ta béo, anh ta lùn, hoặc anh ta không biết quan tâm, hoặc là anh ta không lãng mạn, vô tâm. Và hãy viết ra và so sánh nó. Đây là những danh sách của mình, những điều tốt đẹp của mình và danh sách những điều xấu của anh ta. So sánh ra sự chênh lệch và bạn sẽ nhận ra được rằng anh ta không xứng đáng với mình, bởi vì không xứng đáng để trở thành người yêu của mình, và sẽ không còn cảm thấy hối hận khi mình đã chia tay với anh ta. Và qua điều đó bạn sẽ cảm thấy bản thân mình tự tin hơn, không còn dằn vặt, không còn đau buồn, và sẽ dễ dàng vượt qua được những cái cảm xúc đau buồn đấy, không còn nghĩ đến anh ta nữa. Và điều thứ tư đó là cố gắng hãy suy nghĩ đến những điều tích cực. Bởi vì sau một mối quan hệ chúng ta luôn cảm thấy đau buồn và luôn luôn nghĩ đến những điều tiêu cực, thì thay vào đó hãy luôn suy nghĩ đến những điều tích cực. Bởi vì ngoài mối quan hệ đôi lứa ra thì chúng ta vẫn còn những quan hệ bạn bè, gia đình, công việc và còn rất là nhiều mối quan tâm khác. Và điều thứ 5 rất là quan trọng đó chính là ngừng liên lạc, nhắn tin với lại người yêu cũ. Bởi vì mình biết chắc rằng khi mà mình liên lạc, nhắn tin với lại người yêu cũ thì bản thân mình sẽ cảm thấy đỡ nhớ anh ta hơn, đỡ buồn hơn. Nhưng điều đó đang khiến bạn dần lún sâu vào việc rằng mình sẽ bị mềm lòng và sẽ dẫn đến là quay trở lại với anh ta. Nhưng điều đó đang dẫn đến cho anh ta nghĩ rằng bạn là một người dễ chinh phục và bạn sẽ làm mất đi giá trị của bản thân mình. Vì thế cho nên là tốt nhất là hãy chặn Facebook, chặn số điện thoại, chặn tất cả các cuộc tin nhắn của anh ta và không liên lạc với anh ta nữa. Đó cũng là một cách để giúp chúng ta quên anh ta nhanh hơn. Và điều thứ 6 đó chính là bỏ những vật kỷ niệm, những cái quà tặng của anh ta đã tặng hoặc là mình mang trả lại cho anh ta. Đừng nên giữ lại, bởi vì khi nhìn thấy những thứ đó bạn sẽ cảm thấy càng nhớ anh ta hơn. Và tốt nhất đó chính là không nhìn thấy nó nữa. Điều thứ 7 đó chính là hạn chế sử dụng mạng xã hội. Việc bạn đi lên Facebook, lên Instagram vào tường của anh ta xem hình ảnh của anh ta chỉ làm cho bạn cảm thấy thêm đau lòng và tức giận. Vì sao anh ta vẫn còn thờ ơ, vẫn còn hạnh phúc, vui vẻ, hoặc là bạn sẽ nghĩ anh ta đã có một người mới cho nên anh ta đã quên mất hẳn bạn. Điều đó chỉ làm cho bạn thêm đau buồn. Nên hạn chế sử dụng Facebook và mạng xã hội trong thời gian này. Và điều tốt nhất đó chính là nên chặn anh ta. Hơn hết là trong tất cả các cuộc nói chuyện hãy ngừng nhắc đến anh ta, các câu hỏi về anh ta, bởi vì điều đó sẽ làm cho bạn càng nhớ anh ta hơn. Và hạn chế than vãn, khóc lóc với bạn bè, người thân, bởi vì điều đó một lần được, 2 lần được, nhưng khi mà lúc nào bạn gặp người ta bạn cũng than vãn, khóc lóc thì điều đó chỉ làm cho người ta chán chường bạn thêm thôi. Hết đó là hạn chế uống nhiều, bởi vì khi say chúng ta sẽ dễ dàng rơi vào tâm trạng buồn bã, khóc lóc và thậm chí còn làm những điều tệ hại hơn. Và mình có một lời khuyên dành cho những người bạn hoặc những người thân trong gia đình, đó chính là hãy ngừng hỏi những câu hỏi dồn dập trong những lúc người ta đang buồn như thế. Bởi vì khi mà bạn hỏi sẽ khiến làm cho người ta buồn hơn, mà thay vì đó bạn hãy đưa ra những lời khuyên, hãy ngồi lắng nghe và tâm sự với họ khi họ cần. Và đặc biệt hơn hết đó là hãy luôn quan sát họ từ xa. Trong khoảng thời gian đó họ đang có một cái tinh thần rất là tệ hại và luôn luôn có những suy nghĩ tiêu cực, thì điều tệ hại nhất đó chính là suy nghĩ đến cái chết. Thì chúng ta hãy luôn luôn quan sát họ từ xa để ngăn chặn kịp thời những cái hành động xấu đấy. Đây là thời gian để cho chúng ta quan tâm đến bản thân mình nhiều hơn. Hãy tham gia những lớp học make up, lớp nhảy, lớp tập thể dục và có thể là đọc sách.
hãy thay đổi phong cách thời trang của mình để khi mà mình trở lại mình trở thành một con người vui vẻ hơn, năng động hơn, khác biệt hoàn toàn với con người u tối của ngày hôm qua. Và điều cuối cùng là khi mà bản thân bạn đã cảm thấy sẵn sàng thì hãy mở lòng cho những mối quan hệ mới, và đó cũng chính là cách nhanh nhất mà bạn có thể quên được người yêu cũ. Nhưng ngừng so sánh người yêu cũ với người yêu mới, bởi vì ai cũng có điểm tốt và ai cũng có điểm xấu. Thì hãy nhìn những điểm mạnh đó, cùng nhau khắc phục những điểm xấu để phát triển một mối quan hệ tốt hơn. Và video của ngày hôm nay đã kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe những chia sẻ của mình. Hy vọng rằng video này có thể giúp ích cho các bạn. Subscribe cho mình nhé. Thank you.